Quý vị đã thấy một cái xác chết chưa? Một người thân chết nằm ở trên giường. Hay là quý vị đã thấy một con thú hay là một cái con chim nó chết chưa? Dù mình là em bé 5 tuổi, 6 tuổi thì mình cũng đã có cơ hội thấy được cái chết. Một con chim mà nó chết, nó nằm cứng đơ, nó không bay được nữa. Một người lớn, một em bé như vậy, khi mà chết rồi thì cứng đơ. Dù mình có muốn làm cách gì đi nữa thì con chim đó nó cũng không bay lại được. Cái xác em bé, cái xác người lớn kia, dù mình có làm cách gì thì cái xác đó cũng có thể ngồi dậy được và bước đi được và nhảy được. Trong thời gian tăng thân ở San Diego đó, thì một số các thầy, các sư cô được đi thăm một cái cuộc triển lãm gọi là Body World. Và trong đó họ trình bày toàn là xác chết không. Xác chết của những người đang còn rất là trẻ, rất là mạnh khỏe, nhưng mà vì một cái bệnh gì đó mà chết. Rồi có những cái thân hình rất là đẹp của những người thanh niên vạm vỡ. Có hàng trăm cái xác chết đó đứng ở trong những cái tư thế khác nhau. Có người đang chơi, đứng trong cái thế chơi trượt tuyết. Có người đang đứng trong cái thế chơi volleyball hay là basketball. Và người ta đã dùng cái thủ thuật gọi là platination để giữ cho những cái xác chết đó nó nguyên vẹn. Mình có thể thấy được những cái bắp thịt, thấy được cái cơ thể. Thỉnh thoảng người ta xẻ một miếng để cho mình coi ở trong. Thì đi vào trong cái cuộc triển lãm đó thì mình thấy mình tiếp xúc trực tiếp với những cái hình hài thiệt của con người. Có những người trẻ hơn mình, có những người còn trẻ lắm nhưng mà đã chết. Thì đi một cuộc triển lãm như vậy cũng giống như là 1 giờ đồng hồ, 2 giờ đồng hồ quán chiếu về cái chết. Và khi mình đi ra khỏi thì những cái hình ảnh đó nó đi theo mình. Và mình biết rằng thế nào mai mốt mình cũng chết. Không chết vì bệnh thì chết vì già. Thì tất cả mọi người sinh ra đều là phải chết hết. Và khi mình bước đi một bước, và nếu mình có hình ảnh của cái xác chết kia thì mình thấy được rất rõ là đang còn sống, đang cử động được, đang bước những bước chân. Thì đó là một cái gì rất là mầu nhiệm. Và tự nhiên mình trân quý từng cái bước chân. Và nó có hạnh phúc. Mình thở vào, mình để ý tới hơi thở vào. Mình đem cái thân của mình, đem cái tâm của mình trở về với cái thân. Mình thật sự có mặt trong giây phút hiện tại. Mình bước một bước. Mình tiếp xúc được với cái sự thật là mình chưa chết. Mình đang còn sống. Và mình bước được một bước. Và mình nói, tôi bước cho anh cứng đơ, mình đâu bước được, tôi bước cho anh. Và mình thấy rất là mầu nhiệm. Cái sự thật là mình bước được một bước. Tại mình đang còn là một cơ thể đang sống. Có một lần tôi đi thiền hành
thầy đi thiền hành cho sư thúc Kim Mậu. Mình được tin sư thúc Kim Mậu qua nhập viện trong thời gian mình ở tu viện Bích Nham, và thầy đã đi thiền hành cho sư thúc. Bây giờ sư thúc nhập tháp rồi, đâu có đi thiền hành nữa, mà mình muốn đi cho sư thúc. Và những cái bước chân như vậy nó hết sức là mầu nhiệm. Sư thúc đi bằng chân của mình, và mình trân quý những cái bước chân mà mình đang bước. Thành ra khi mình bước được một bước chân và thấy tất cả sự mầu nhiệm của bước chân đó, của một cơ thể đang còn sống, thì cái đó là một niềm vui. Đó là một cái lạc thọ được đi những bước chân như vậy. Nhưng mà trong cái lạc thọ đó, mình tiếp xúc được một cái hương, một cái vị. Trong cái vị lạc thọ đó, mình tiếp xúc được một cái vị của khổ thọ. Tức là chính cái thấy về cái chết. Nó làm cho nổi bật lên cái thấy về cái sống. Và vì vậy cho nên nhìn cho kỹ ở trong bông sen thì mình tiếp xúc được với buồn. Cái lạc thọ mà mình đang có, nó có cái khổ thọ trong, nó có cái chất đắng của khổ thọ trong. Và như vậy cái lạc thọ nó càng rõ ra. Cả tháng nay mỗi khi thầy thực tập cái 10 động tác chánh niệm á, thì thầy làm cho tất cả những cái người ở trong cái phòng triển lãm đó, mỗi khi thầy đưa tay lên thì tất cả mọi người trong đó đưa tay lên cùng với thầy một lúc. Tại họ đâu đưa được nữa, bây giờ mình phải đưa cho họ thôi. Mỗi khi thầy đưa lên một cái thì thầy quán tưởng tất cả mọi người ở trong mấy trăm cái xác chết ở trong đó đều đưa tay lên với thầy hết. Và thầy tiếp xúc rất là sâu từng cái cảm thọ nó xảy ra trong từng cái bắp thịt. Quý vị thử đi, đưa tay lên dùng họ đi, đưa ra dài thẳng, hết sức là mầu nhiệm, buông thư xuống, thả ra. Và thầy có khả năng làm như vậy suốt cả mười mấy phút. Cũng như là khi mà thầy đi thiền hành cho sư thúc. Cái vị ngọt của lạc thọ nó chứa đựng cái vị đắng của khổ thọ. Trong sen nó có buồn. Bây giờ sư thúc nằm ở trong ngồi, cái hình hài của sư thúc nằm ở trong tháp rồi. Sư thúc không có đi thiền hành nữa với mình nữa, thì mình đi cho sư thúc. Thầy nhớ là cái hồi sư thúc qua Làng Mai lần đầu á, thầy đã đưa sư thúc đi thiền hành khắp nơi. Xóm Hạ, Xóm Mới, Xóm Thường, Sơn Hạ. Và sư thúc nói đất chùa bên này nó lớn hơn cả cái xã Thủy Xuân ở bên chùa Tổ.
Và Sư Thúc đã nếm được cái pháp môn thiền hành, đã thấy được pháp lạc trong khi đi từng bước chân. Có mấy cái hình chụp Sư Thúc đang nắm tay thầy đi thiền hành rất là đẹp. Và Sư Thúc còn có cơ hội đi qua làng lần thứ hai, rồi lại đi thiền hành nữa, cũng con đường đó rất là mầu nhiệm. Bây giờ đây mình đi cho Sư Thúc thôi. Và nếu mình đi với Sư Thúc á, mà đi cho Sư Thúc á, thì cái thiền hành của mình nó sẽ có phẩm chất không? Phẩm chất. Hãy đi bất cứ cho ai, với ai cũng được. Và mình cũng có thể đi cho mình. Tại một ngày nào đó, nếu mình không có đi vô trong tháp thì mình vô chỗ khác thôi. Thì bây giờ mình đi cho mình sau cái giai đoạn đó. Trong cái giai đoạn này của mình đi cho mình trong cái giai đoạn kia. Cái việc làm được không? Thầy đã làm như vậy rồi, rất là hay. Mình đừng có đợi để nhờ người khác đi cho mình. Bây giờ mình đi cho mình đi. Mình đi cho mình đi. Có hiểu thầy muốn nói gì không? Đừng có đợi sau khi mình tịch rồi đi vô tháp rồi có người đi dùng cho mình. Bây giờ mình tự đi cho mình đi. Và vì vậy cho nên mỗi bước chân nó sẽ đem lại an lạc và hạnh phúc rất là mầu nhiệm. Và vì vậy cho nên cái mà mình khám phá ra là trong cái vị ngọt của hạnh phúc á, nó luôn luôn có cái vị đắng của khổ đau. Khi mà quý vị chơi basketball á, muốn cho có hạnh phúc trong khi chơi đó thì phải nghĩ tới cái thời gian mà mình đau liệt giường liệt chiếu không có cựa quậy được á, mình nhảy lên một cái tung trái cầu lên thì rất là hạnh phúc. Là tại vì chính là trên cái bối cảnh của khổ đau mà cái hạnh phúc nó được nhân diện rõ ràng. Khi mà mình đã trải qua cái chiến tranh giặc giã rồi đó, thì cái hình ảnh, cái kinh nghiệm về chiến tranh giặc giã là hình ảnh của khổ đau. Thì khi mình được sống ở trong một cái hoàn cảnh mà không có súng đạn, không có bom đạn, không có giết chóc á, mà nếu mình đem cái đó, đem cái gọi là hòa bình đó đặt trên cái bối cảnh của chiến tranh đó, thì cái hòa bình đó nó mới hiện ra rõ ràng như là một cái gì rất đáng quý. Còn không thì mình không có trân quý. Chỉ khi nào mình đặt cái hòa bình đó trước cái bối cảnh của chiến tranh thì mình mới nhận diện được cái hòa bình, mình mới trân quý được cái hòa bình mà thôi. Mình trân quý từng giờ từng phút. Trong cái thời chiến tranh á, lâu lâu người ta chấp nhận đình chiến 24 giờ đồng hồ vào cái dịp Chúa Giáng sinh. Thì hai bên đồng ý là ngưng bắn trong 24 tiếng đồng hồ. Thì cái lúc đó, trong 24 tiếng đồng hồ đó, có rất nhiều người thở được. Ở trong nước và ngoài nước thở được. Mình tưởng tượng được cây cối cũng không có sợ hãi, cây cối nó dám vươn lên, nó mọc thêm. Chứ đừng nói là chim chóc và con người. 24 giờ hòa bình nó là rất là nhiều, rất là hạnh phúc. Nếu mà mình đã đi ngang qua chiến tranh Việt Nam rồi á, chiến tranh Iraq, thì mình biết rằng là một ngày đình chiến á,
nó rất là quý. Và mình ước mong tại sao họ không đình chiến thêm 24 giờ đồng hồ nữa để được 48 giờ đồng hồ. Quý vị sanh sau khi đã có hòa bình rồi thì quý vị không có thấy được cái sự quý giá của 24 giờ đình chiến. Thầy nhớ hồi đó Bôn Ba đi tranh đấu cho hòa bình. Mỗi khi có 24 giờ đồng hồ, mình thở rất là khỏe. Mình biết rằng cái giờ phút này đồng bào bên nhà không có ai chết hết. Súng im hơi được 24 tiếng. Và mình hỏi tại sao loài người dại dột vậy? Tại sao không có kéo dài đình chiến thêm vài ngày nữa? Thành ra có những thanh niên họ chưa biết chiến tranh là gì, chưa biết khổ đau của chiến tranh là gì. Thành họ không có khả năng thưởng thức, thấy được cái giá trị của hòa bình.